Chào các bạn, hôm nay Tú Vân Cooking vào bếp làm bánh mì nho sữa. Khi chuẩn bị làm bánh, mình sẽ ngâm nho khô với rượu rum ít nhất 3 tiếng để nho có thời gian ngấm rượu nở mềm. Nếu không có rượu rum, các bạn có thể ngâm nho khô với nước ấm. Mình rây mịn bột mì, thêm đường, thêm men, thêm muối. Bật máy ở tốc độ thấp nhất, mình cho từ từ sữa tươi không đường đã để thật lạnh vào, trộn đều. Thêm trứng gà đã để thật lạnh vào, trộn cho bột thấm đều. Thêm sữa đặc có đường cũng đã để thật lạnh vào, tiếp tục trộn đều. Lúc này bột cần có thời gian để thấm hút nguyên liệu nên mình ngừng lại, vét sạch thành âu, đậy kín mặt bột rồi cho bột nghỉ 20 phút. Nếu nhiệt độ phòng lớn hơn 26 độ C thì mình sẽ để âu bột vào ngăn mát tủ lạnh. Sau thời gian nghỉ, mình bật máy ở tốc độ thấp nhất rồi cho từ từ bơ đã để lạnh mềm vào, nhồi đều. Khi bơ gần tan hết thì mình tăng dần tốc độ lên mức trung bình thấp, rồi đến mức trung bình cao. Nếu như nhiệt độ phòng lúc này trong khoảng từ 26 đến 28 độ C thì mình sẽ tăng dần tốc độ lên đến mức cao nhất, rồi tiếp tục nhồi cho đến khi bột róc khỏi thành âu kéo được màng mỏng. Còn nếu như nhiệt phòng lớn hơn 28 độ C thì sau khi nhồi bột được khoảng 15 phút, mình sẽ dừng lại, vét sạch thành âu, đậy kín mặt bột, rồi để bột nghỉ ở ngăn mát khoảng 30 phút cho bột lạnh sâu. Sau đó mình tiếp tục nhồi bột, mình cũng bắt đầu từ tốc độ thấp nhất, tăng dần lên đến mức trung bình thấp, rồi mức trung bình cao và lên đến mức cao nhất. Mình nhồi cho đến khi bột róc khỏi thành âu, kéo được màng mỏng. Thời gian nhồi cho đến khi bột đạt khá lâu, khoảng 30 phút. Bột khi nhồi đạt phải mịn bóng, sờ mát lạnh, không bị nóng và kéo được màng mỏng. Bây giờ bật máy ở tốc độ thấp nhất, mình bắt đầu cho nho khô đã được ngâm mềm vào. Mỗi lần mình chỉ cho vào 1 muỗng cà phê, rồi đợi cho nho khô quyện đều với bột, mình mới tiếp tục cho 1 muỗng cà phê nho khác vào. Cứ như vậy cho đến khi hết phần nho đã chuẩn bị sẵn.
Khi đã hoàn tất quá trình nhồi bột thì bột vẫn phải kéo được màng mỏng. Bột khá dính tay nên trong suốt quá trình thao tác, mình sẽ dùng bột áo rắc lên mặt bàn và xoa hai tay để chống dính. Mình đổ bột ra bàn, kéo gấp bột vài lần. Vê tròn khối bột. Để bột vào âu, mình đậy kín mặt bột rồi ủ cho đến khi bột nở gấp đôi. Bột nở đạt là khi vết lõm không đàn hồi. Mình đắm xẹp các bóng khí lớn. Sau thời gian ủ, bột rất xốp, dai mịn và có rất nhiều rễ tre. Mình chia bột thành 12 phần bằng nhau. Vê sơ từng phần bột. Để bột nghỉ 15 phút. Sau đó mình cán mỏng viên bột. Mình chú ý ấn xẹp các bọt khí còn lại trong bột. Mình cuộn chặt bột. Cuộn thành cục bột tròn. Dán kín các mép bột. Rồi mình vê cho tròn. Mình xếp bột vào khuôn có lót giấy chống dính. Đậy kín mặt bột, mình ủ cho đến khi bột nở đạt khoảng 90% thì bắt đầu làm nóng lò. Cũng có thể ủ bột qua đêm trong ngăn mát tủ lạnh để bột nở chậm nhằm tăng thêm hương vị cho bánh. Đây là bột mình đã ủ trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 16 tiếng. Bột vẫn chưa nở đạt nên mình tiếp tục ủ bột ở nhiệt độ phòng cho đến khi bột nở đạt. Khi bột đã nở được khoảng 90% thì mình làm nóng lò ở nhiệt độ 170 đến 180 độ C trong 20 phút hai lửa. Lúc này mình pha hỗn hợp lòng trắng trứng gà với sữa tươi không đường để quét lên mặt bánh. Khi đã quét mặt bánh xong, mình phun sương ướt đẫm mặt bánh rồi đưa bánh vào lò. Mình nướng bánh với nhiệt độ 170 đến 180 độ C trong 30 phút, hai lửa, khay bánh đặt ở giữa lò. Do nhiệt lò mình không đều nên sau khi nướng được khoảng 15 phút, mình trở khay bánh để bánh được vàng đều. Nếu bánh vàng mặt sớm thì lấy giấy nhôm che mặt bánh. Khi bánh đã chín, lấy giấy nhôm khỏi mặt bánh, đợi vài giây cho hạ nhiệt rồi đem khay bánh ra khỏi lò. Ngay lập tức mình chuyển bánh lên rắc rồi để thật nguội. Bánh rất mềm và xốp, ăn trong ngày sẽ rất ngon với vị chua nhẹ của nho khô và mùi thơm của sữa.
Bánh để ở nhiệt độ phòng được 1 ngày, sau đó cho bánh vào hộp đậy kín nắp để ở ngăn mát tủ lạnh được từ 1 đến 2 ngày nữa. Khi ăn, các bạn hãy làm nóng bánh ở nhiệt độ 100 độ C trong 20 phút. Bánh vẫn sẽ mềm ngon như khi vừa mới ra lò. Cảm ơn các bạn đã xem. Thân mời các bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ Tú Vân Cooking và hãy nhấn nút thích, chia sẻ và nút chuông kế bên để nhận thông báo khi có video mới các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Thân chào.